Một vị vua thì có ăn uống giống mình không? Chắc không ai nghĩ là ngài cũng thích ăn hột vịt lộn và sầu riêng giống mình đâu ha. Và đằng sau vẻ đạo mạo thường thấy của một vị đế vương, một nguyên thủ quốc gia, chắc cũng không ai hình dung nổi là có một vị vua Bảo Đại, hết sức đời thường, hết sức bình dị, và ngài cũng khá tinh nghịch, khá hài hước như bất cứ ai trong chúng ta. Kính mời quý khán giả của kênh Nước Pháp có gì hay cùng theo dõi tập 7 trong chuỗi những phỏng vấn về cuộc đời vua Bảo Đại, qua lời kể của người con trai Pháp của ngài là ông Patrick Édouard Bloch-Cassenac. Và để tiện cho quý khán giả nào chưa theo dõi từ đầu nên chưa biết được xuất thân của ông Patrick Édouard Bloch-Cassenac cũng như đời sống của vua Bảo Đại trong khoảng thời gian ngài lưu vong tại Pháp, thì kính mời quý vị cùng xem chỉ dẫn ngắn sau đây. Đầu tiên là quý vị vô kênh Nước Pháp có gì hay, và kênh cũng có tên khác là Wonderful France, cho nên khi quý vị tìm mà nó ra một trong hai cái tên đó thì đều đúng cả. Sau đó quý vị vô playlist hay là danh sách phát, chọn cái danh sách phát đầu tiên có tên là tổng hợp video về người con Pháp của cựu hoàng Bảo Đại. Trong đó có chứa đầy đủ các video mà kênh Nước Pháp có gì hay đã phỏng vấn ông Patrick Édouard Bloch-Cassenac. Quý vị bấm vô đó thì nó sẽ mở ra từ video số 1 cho tới video mới nhất, như hiện nay là tới video thứ 7 rồi. Ngoài ra thì kênh cũng sắp xếp các video khác theo các chủ đề, ví dụ như ở đây là tổng hợp những video đã được làm phụ đề tiếng Anh và tiếng Pháp. Và bên cạnh đó là những danh sách phát khác, ví dụ như danh sách về cuộc sống thôn quê nước Pháp, ẩm thực Pháp, đời sống, du lịch, văn hóa, lịch sử, vân vân. Kính chúc quý khán giả có nhiều trải nghiệm thú vị, bổ ích và thư giãn cùng với kênh Nước Pháp có gì hay. Thưa ông, tôi cũng khá quan tâm đến khía cạnh đời sống hàng ngày của cựu hoàng Bảo Đại. Có thể ngài đã có những giai thoại, những mẩu chuyện vui nho nhỏ mà không nhiều người có cơ hội được biết đến. Ông là một người có đặc quyền được ở bên cạnh ngài. Ông có thể chia sẻ một vài mẩu chuyện vui nho nhỏ như vậy được không? Tôi có một giai thoại khá thú vị, rất thú vị. Khi tôi còn là tổng giám đốc, tôi có quá nhiều công việc nên tôi có tuyển một cô thư ký mới. Một bữa nọ, cha tôi gọi điện tới để hỏi thăm tin tức, tại vì tôi phải đem chiếc Mercedes tới Frankfurt, không, đến Stuttgart, tức là tới cái hãng Mercedes để bảo dưỡng nhẹ. Tôi nói với ngài về chuyện đó, ngài hỏi, chứ sao con không đem tới Strasbourg? Tôi nói thưa không, cái xe được xuất xưởng từ Stuttgart, ở đó họ quen với nó rồi, và con vẫn thường mang tới đó. Thế là ngài gọi tới để hỏi thăm, và cô thư ký đã bắt máy. Buổi tối quay về tôi hỏi, bữa nay có ai gọi tới không? Dạ có cái ông buôn ve chai ông gọi tới. Cô biết chuyện đó không? Dạ có, tôi có đọc chuyện này trong quyển sách của ông. Hoàng đế và ông buôn ve chai, hai từ này phát âm nghe có vẻ hơi giống nhau. Phải, cô nghe không ra, thành ra cô tưởng là có ông buôn ve chai gọi tới. Tôi mới hỏi, ủa ông buôn ve chai nào? Tôi không hiểu gì hết. Cái cô nói, cha của ông á. Ông buôn ve chai á, cha của ông là ông buôn ve chai. Thì ra là ngài nói hoàng đế đây. Mà tại ngài nói cũng giống tôi, nói hơi nhanh, nên cô nghe không rõ lắm, thành ra cô tưởng là người buôn ve chai gọi tới. Chuyện này nó làm tôi nhớ hoài à. Tôi cũng vậy, tôi cười ngặt nghẽo khi tôi đọc tới đoạn đó trong quyển sách của ông. Ông buôn ve chai, chuyện đó khiến tôi ấn tượng lắm. Tới bây giờ tôi vẫn còn nhớ như in cái chuyện ông buôn ve chai. Cha tôi cũng tinh nghịch lắm. Không ai nghĩ vậy đúng không? Không, một bữa nọ, ngài đem theo một trái sầu riêng, rồi mở nó ra trên máy bay. Thánh thần thiên địa ơi, chuyện đó không bị cấm hả? Đó là máy bay riêng. Máy bay riêng. Một chiếc máy bay riêng đưa ngài về Pháp, và ngài quen với cơ trưởng, quen hết tất cả mọi người trên máy bay. Ngài đã nói với tôi là làm vậy cho vui. Ngài thích nghịch ngợm, thích đùa một chút như vậy, thỉnh thoảng làm trò cười vui cho mọi người. Và rồi ngài đã mở sầu riêng trên máy bay, cùng với bạn bè của ngài trên máy bay ha. Đúng rồi. Tôi nói thưa bệ hạ, chuyện này cũng hay á, tại vì đây là loại trái cây có mùi rất mạnh và nó kích thích vị giác cũng như khứu giác nữa. Không có nhiều người Pháp có thể chấp nhận nổi, ngửi nổi mùi của trái sầu riêng đâu.
Đúng rồi, nó hơi có mùi của... Thôi, mình không nên tả nữa, nó hơi... Mùi hơi khó ngửi phải không? Phải, hơi khó ngửi. Còn ông có ăn sầu riêng được không? Không, không, nó hôi lắm. Nhưng Ngài cũng nói với tôi rằng, Ngài cũng thích sầu riêng lắm. Một khi đã ăn được rồi á, thì sẽ thấy cái vị của nó rất tinh tế, rất ngon. Đúng là ngon lắm á. Đối với tôi á, hồi đầu tôi cũng thấy khó chịu lắm, tại vì cái mùi của nó, như ông nói á, mạnh quá. Nhưng một khi mà mình đã ăn được rồi á, ngon phải không? Dạ, tôi có thể ăn tiếp được nữa. Ngon dữ lắm. Phải, tôi cũng có nghe nói vậy. Ông có muốn ăn thử một lần cho biết không? Sao lại không chứ? Thử một lần trong đời ha. Sao lại không? Tôi không bao giờ nói không với bất cứ điều gì. Tôi luôn cởi mở với mọi thứ và tôi không nói không bao giờ nói không được đâu. Chưa bao giờ. Tôi luôn sẵn sàng đón nhận mọi điều, mọi câu hỏi. Tôi không bao giờ chặn cửa, khép cửa lòng lại với bất kỳ ai. Tất nhiên là tôi cũng không thể làm tất cả mọi thứ, nhưng không bao giờ tôi nói không cần thiết phải tới, đừng có tới. Không, được rồi, vậy ngày mai tôi sẽ đem một trái sầu riêng tới. Tại vì cha ông rất thích sầu riêng, Ngài có thể ăn sầu riêng được, tại sao ông lại không chứ? Cho nên ngày mai tôi sẽ đem tới tặng ông một trái sầu riêng. Ngày mai tôi không có ở nhà. Nói vậy là cha ông, Hoàng đế Bảo Đại, Ngài cũng ăn uống như người Việt Nam ha? Cha tôi á? Dạ phải. À, Ngài ăn được cả món Pháp và món Việt. Những món thuần túy Việt Nam mà Ngài thường dùng là gì? Ngài dùng được hầu hết ha. Cái món gì mà nó như là pot-au-feu đó? Phải rồi đó, phở. À, còn một món nữa, khiến ai cũng ngạc nhiên, nhất là ở Alsace này, đó là món trứng lộn. Chuyện này làm mọi người ở Alsace sốc dữ lắm. Ồ, làm sao mà tìm được trứng lộn ở đây? Ngài đặt người ta làm trứng lộn cho Ngài. Tôi không biết đó là trứng của con vịt sim hay là của con vịt ta nữa. Thường là trứng vịt ta đó. Chuyện đó tất nhiên là gây sốc dữ lắm. Tất nhiên là ở Việt Nam thì chuyện này không có cái gì để sốc. Tôi có thể nói với ông là món này ngon lắm á. Ngon hả? Ngon lắm. Hồi tôi còn nhỏ, khi nào tôi bị bệnh á, chỉ khi nào bị bệnh thôi nha, tôi mới được ăn trứng lộn. Tại vì bình thường á, khó khăn lắm. Tôi sinh ra sau năm 1975. Hồi đó chúng tôi không có nhiều tiền. Cho nên chỉ khi nào mà tôi bị bệnh thôi, thì lúc đó mẹ tôi mới mua cho tôi cái trứng lộn để ăn cho nó bổ. Và tôi hứa với ông luôn á, trời ơi, nó ngon dữ lắm. Ở Alsace này, chuyện đó làm người ta sốc dữ lắm. Trời ơi, trứng lộn, làm sao mà ăn được? Nhưng đó là sự khác biệt văn hóa Việt Nam là như vậy, và cha tôi ăn món đó. Một vị hoàng đế ăn trứng lộn. Đúng là một hình ảnh lạ lẫm ha. Vậy người ta có sợ món trứng lộn đó không? Không, tôi nghĩ là người ta không sợ, nhưng mà người ta tò mò. Chứ còn sợ thì không, tôi không nghĩ vậy. Ngoài ra, trong đời sống thường nhật, chắc hẳn là Ngài cũng có những chuyện vui đáng để kể chứ ha? Một bữa nọ, Ngài đi săn heo rừng. Ở đây là hai chuyện, hai giai thoại gộp làm một ha. Ngài đang trong buổi đi săn heo rừng. Còn tôi thì không tham gia các buổi đi săn được. Lúc đó tôi còn nhỏ lắm, và tôi cũng bị đau tim nữa, nên tôi không thể đi bộ theo họ được. Cho nên tôi chỉ đến vào cuối các buổi săn thôi. Lúc đó gọi là gì ha? À, gọi là mê sui. Người ta nướng nguyên con, đó là một truyền thống rồi. Đối với tôi thì tôi thấy mệt, tại vì nó lâu quá. Roscoe, ông quản gia của cha tôi, phụ trách việc thui nướng này. Và một hôm, cha tôi tới nhà bà Nenette. Bà viết thư cho tôi, kể rằng cha ông tới thăm tôi. Và bữa đó, Ngài sợ dữ lắm. Tôi nghĩ, cha tôi mà cũng sợ sao? Tại vì Ngài bước vào bếp và có một con heo rừng lù lù trong bếp. Bà giữ một con heo rừng ở trong bếp. Bà nuôi một con heo rừng trong bếp à? Phải, bà nuôi nó trong bếp. Và khi cha tôi mở cửa, một người đi săn đối diện với con vật mà Ngài săn, con heo rừng. Ngài là người đi săn con heo rừng mà bây giờ Ngài sợ con heo rừng. Phải rồi, tại vì nó lù lù trước mặt mà Ngài thì không có vũ khí trong tay. Bởi vậy Ngài hoảng hồn. Mà con heo rừng này nó không có hung dữ, tại vì nó đã được thuần hóa rồi.
Bà chủ bà tên là Nanette. Bà viết thư cho tôi. Tôi thực sự thích thú. Và câu chuyện này cũng đã được xác nhận. Bà thực sự có nuôi một con heo rừng ở trong nhà. À, ít ra thì chúng ta cũng biết rằng một vị hoàng đế cũng biết sợ một thứ gì đó. Phải, tự nhiên nhìn thấy một con heo rừng lù lù ở trong bếp, đúng là giật mình thiệt chứ. Đặc biệt là với một người thích đi săn. Đúng rồi, gặp trực diện một con heo rừng ở trong bếp thì đúng là hoảng thiệt đó chứ. Và Ngài đi săn rất nhiều lần. Vậy có khi nào Ngài ngủ ngoài trời không? Không, Ngài không ngủ ngoài trời. Nhưng mà với bá tước Beaumont, một hôm đã xảy ra một câu chuyện thế này. Cả nhóm đang đi săn, tự nhiên người ta không thấy Ngài đâu hết. Ai cũng hoảng lên đi tìm bé há. Ngài hoàn toàn mất dấu. Mọi người tỏa ra tìm kiếm khắp mọi nơi, gọi mãi mà Ngài không trả lời. Người ta đã gọi cảnh sát. Gọi tới cả cảnh sát luôn. Phải, người ta báo rằng hoàng đế mất tích. Nghe nghiêm trọng quá vậy. Đúng, rất nghiêm trọng. Và cuối cùng, tại vì Ngài mệt quá, và vì Ngài là một người rất giản dị, cho nên Ngài không cần phải vô khách sạn hay là gõ cửa nhà ai để xin nghỉ nhờ. Ngài nằm ngay trên cái xe cổ khô của một người nông dân và ngủ thiếp đi. Nghe yên bình quá ha, phải, rất yên bình, giản dị. Ông biết không, ở Việt Nam chúng tôi khi diễn tả về một người mà ngủ ngoài trời như vậy đó thì người ta nói là chúng ta ngủ ở khách sạn ngàn sao. Phải, khách sạn ngàn sao. Nghe sang quá phải không? Và cha tôi, tất nhiên là nếu tìm được khách sạn 5 sao tại chỗ thì Ngài cũng thích ngủ khách sạn 5 sao thôi. Còn nếu không có, thì Ngài cũng hoàn toàn có thể ngủ ngon được ở những cái khách sạn như Hubertus ở bên Đức, nơi vẫn còn giữ lại những cái phòng của hoàng đế đã từng nghỉ qua. Đó là những khách sạn đơn sơ thôi, dành cho những người đi săn. Monica thì chắc sẽ không chịu được, nhưng mà cha tôi thì hoàn toàn có thể ngủ được ở những chỗ như vậy. Ngài thậm chí còn ngủ trong một chiếc caravan, tôi nghĩ vậy. Rất giản dị. Một chiếc xe caravan hay là một khách sạn bình dân không có gì cả ngại đối với Ngài cả. Ngài không có câu nệ cầu kỳ. Có nghĩa là Ngài thích nghi rất tốt. Đúng, Ngài thích nghi rất tốt. Tôi cũng vậy, tôi thích nghi nhanh lắm. Có những người thích nghi không được tốt lắm, nhưng mà tôi thì tôi cũng có thể ở trong một căn studio nhỏ. Tôi thích nghi được. Nhưng tôi nghĩ, xin lỗi tôi ngắt lời cô, tôi đã lái những chiếc Rolls-Royce và bên cạnh đó, ngay cả tới bây giờ, có những lúc tôi cũng chạy chiếc ZX cũ kỹ, thiên hạ cũng lấy làm ngạc nhiên lắm. Chuyện đó làm tôi mắc cười lắm. Người ta thấy tôi lúc thì tới với một chiếc Rolls-Royce và thỉnh thoảng lại xuất hiện với một chiếc ZX. Bây giờ cũng vậy ha, chiếc ZX đó cũng 35 năm rồi, và tôi không thấy phiền gì hết. Tôi thích ứng tốt với một chiếc xe hơi hết sức bình thường, không đẹp đẽ gì. Nhưng mà tôi lại có rất nhiều thiện cảm với nó. Nó cũng 35 tuổi rồi, và tôi giữ nó cũng 25-30 năm rồi. Tình cảm, cảm xúc á mà. Nói điều này nghe có vẻ hơi lạ. Nhưng mà ai cười kệ họ, chứ còn tôi thì tôi không quan tâm. Luôn phải biết thích nghi với mọi hoàn cảnh. Tôi nghĩ có lẽ ông cũng được thừa hưởng nhiều đặc điểm tính cách từ cha ông ha. Nhiều chứ, tôi giống cha tôi nhiều điểm lắm. Vậy là ông cũng làm nhiều chuyện giống cha ông ha? Phải rồi, nghĩa là có những điều có thể làm cho người ta cười, nhưng ngược lại, cũng có những điều khiến cho người ta phải sợ. Phải, có lẽ vậy. Mà cô biết không? Cha tôi, khi Ngài trở lại Paris, Monica không bằng lòng. Ngài có chiếc Mercedes 600, chiếc xe của nguyên thủ quốc gia, và để chọc Monica một chút, Ngài nói với tôi, mình đi mua xe đi. Và Ngài đã mua chiếc Mini Austin cùi bắp nhất. Cái xe có chút ép à? Dạ phải, chiếc xe nhỏ xíu và rất đơn giản. Và tôi cũng vậy á, tôi không thấy có cản ngại gì khi mình đi một chiếc xe đơn giản hết. Khi Ngài lái nó, Ngài tăng tốc chiếc Austin, cả khu phố đều nghe thấy. Khi lái Austin, tôi nói, thưa bệ hạ. Nhưng khi Ngài đậu xe ở Fresnes, Ngài đạp ga một cái, nó ồn như là cái phi cơ cất cánh á. Nó khác hẳn với chiếc Merc 600. Lúc vào số em ru không nghe gì hết, còn chiếc Austin, Ngài nhấn ga hết cỡ. Nó ồn khủng khiếp, khói bụi mịt mù. Nhưng mà Ngài không ngại lên lái chiếc Merc 600 hay là cái chiếc xe bé xíu đó. Tôi cũng giống vậy, không vấn đề gì. Ăn ở nhà hàng sang trọng hay là ăn ở nhà người nông dân cũng vậy thôi. Mà giờ này tôi còn thích nhà nông dân hơn. Nó tự nhiên và đơn giản.
À, tôi có một giai thoại nữa, nó sẽ làm cho cô cười. Chuyện này cũng mới trở lại trong trí nhớ của tôi cách đây chưa lâu thôi. Một bữa nọ, cha tôi được mời dự tiệc sau buổi đi săn. Lúc đó mẹ tôi thì đang ở Grenoble cùng với một người bạn rất giàu có. Bà quen biết tất cả những ca sĩ, nghệ sĩ lớn vào thời đó như Sacha Distel. Và sau buổi đi săn, cha tôi phải mang thịt nguội, thịt rừng vừa săn được và vật dụng tới Grenoble. Và rồi một chiếc xe tải đã đâm sầm vào phía sau xe của cha tôi. Máu me bê bết từ trong cốp chảy ra. Cứu hộ tới và người ta la lên. Có người chết rồi, có người chết rồi. Thực ra đó là thịt rừng. Cái cốp xe bị tông bể, những mẩu thịt văng ra đường. Vậy là người ta tưởng có người chết. Nghe sợ quá ha. Sợ chứ, ngài nói với tôi cảnh sát cũng có mặt. Nhìn hiện trường chắc ai cũng nghĩ đó là cha ông, hoàng đế. Đúng vậy. Chỉ cần nhìn thấy máu là... Bữa đó ngài tới trễ lắm. Lúc đó ngài ở đâu? Ngài đứng chờ. Ngài gọi điện cho tôi hỏi thưa bệ hạ, ngài đang ở đâu? Ta sắp tới nơi rồi. Ta bị tai nạn. Ngài bị sao? Cảnh sát đang ở đây. Họ tưởng rằng ta... Vì trên đường có quá nhiều máu. Ủa vậy là máu của ai thưa ngài? À, là của mấy thứ ta để trong cốp xe. Trời ơi, lúc đó tôi mới thở phào, nhẹ cả người. Ngài thì lại thấy mắc cười. Đúng là kể lại thì thấy mắc cười thiệt, nhưng mà lúc đó tôi nghĩ là chắc ai nghe tin đó tóc tai cũng dựng ngược lên hết ha. Thiệt là quá sức tưởng tượng. Mà ông cũng vậy ha. Dù đã trải qua rất nhiều khó khăn, rất nhiều đau đớn trong tuổi thơ, cả sự cô độc nữa. Và tôi nghĩ trong lòng ông có rất nhiều sự tổn thương. Đúng vậy. Nhưng hôm nay, ông vẫn là một người rất tử tế, một người rất ấm áp. Đó là cụm từ mà rất nhiều người Việt Nam thường xuyên viết cho tôi. Họ nói, ông là một người rất tốt, rất tử tế. Đó là điều họ hay nói. Tôi cũng nhận thấy điều đó. Mỗi lần gặp ông, tôi luôn cảm thấy rằng Patrick Edouard là một nguồn tình thương ấm áp. Ông đã trao đi, đã truyền tới người đối diện cái cảm nhận như vậy. Tôi rất thích điều đó. Tôi thích thấy mọi người hạnh phúc. Tôi thích thấy mọi người cảm thấy dễ chịu, được làm cho họ vui. Tôi không thích xung đột. Tôi đã nói rồi, tôi ghét xung đột. Tôi ghét những người mà sau một bữa ăn lại cãi vã vì uống quá nhiều. Tôi ghét điều đó. Với tôi, điều quan trọng nhất là những gì tích cực. Tất cả những gì tích cực. Chính vì vậy, tôi rất ấn tượng với hoa mạn Đà La bởi vì nó mang lại một thông điệp rất tích cực. Và điều duy nhất khiến tôi quan tâm đó là sự tích cực. Tất cả những gì tiêu cực tôi đều không thích. Người ta cũng cố mang tới cho tôi rất nhiều tiêu cực. Có những người mang đến rất nhiều tiêu cực, nhưng tôi đẩy cái năng lượng đó ra hết mức có thể. Dạ, tốt quá. Chúc mừng ông. Ôi, đâu có gì đáng để chúc mừng. Chúc mừng bởi vì ông đã vượt lên trên tất cả những hoàn cảnh đó. Ít nhất là tới lúc này là như vậy. Tôi có thể nói rằng ông là một tấm gương rất tốt để tôi soi vào. Mỗi lần như vậy, tôi làm cho mọi người mỉm cười. Tôi mang lại điều gì đó tích cực. Và tôi cam đoan với cô rằng, khi rời đi, mọi người đều có nụ cười trên môi. Điều đó làm tôi hạnh phúc khi có thể mang lại cho họ một khoảnh khắc trong một ngày làm việc. Một khoảnh khắc tốt đẹp trong một ngày làm việc để giúp người khác. Tôi không biết phải diễn tả như thế nào, nhưng đó là niềm vui của tôi khi nhìn thấy một nụ cười. Khi một ai đó đang buồn, chỉ cần có một lời nói hài hước hay một cử chỉ tử tế là cũng đã có thể... Nó không làm hại ai cả. Nó chân thành, làm người ta vui và đó là điều quan trọng nhất. Điều đó rất tốt. Nó chân thành. Nhưng tôi cũng hoàn toàn có thể hiểu được rằng có những người bị xáo trộn bởi bệnh tật, bởi những nỗi đau. Tôi hoàn toàn có thể hiểu rằng người ta có thể khóc, rằng người ta có thể sợ hãi trước thế giới hiện tại. Tôi hiểu hết điều đó chứ. Tôi hoàn toàn hiểu. Và thỉnh thoảng, chúng ta cũng có thể rơi lệ. Điều đó cũng có thể xảy ra đối với tôi. Sau cuộc phỏng vấn, có 2-3 người đã viết cho tôi những điều khiến tôi vô cùng ấn tượng. Đó là nhờ cô.
Dạ không, không, đó là nhờ tất cả chúng ta cùng làm với nhau. Đó là nhờ tất cả chúng ta. Không là nhờ cô đó. Patrick Edouard, xin chân thành cảm ơn ông về buổi chia sẻ hôm nay vì đã làm rõ thêm nhiều điểm mà khán giả của kênh đã thắc mắc. Tôi hy vọng rằng ông sẽ tiếp tục như vậy với một sức khỏe tốt, với thật nhiều năng lượng tích cực như ông thường có. Và nhờ những điều như vậy mà rất nhiều người đã yêu mến ông, trong đó có tôi. Xin cảm ơn ông rất nhiều vì sự tử tế và thời gian mà ông đã dành cho bản thân tôi cũng như cho kênh Nước Pháp có gì hay Wonderful France và cho các khán giả của kênh. Cảm ơn cô Kim Toàn, cảm ơn cô và Laurent vì sự tử tế của hai người và cảm ơn quý khán giả đã lắng nghe tôi. Dù những điều tôi kể có thể không mấy thú vị, nhưng tôi xin cảm ơn tất cả vì những tin nhắn của họ đã mang lại cho tôi niềm vui rất rất lớn. Và nếu quý vị còn có câu hỏi nào khác, xin đừng ngại chuyển đến cho cô ấy. Tôi luôn sẵn sàng trả lời với tất cả niềm vui. Tôi sẽ còn làm phiền ông nhiều đó. Càng lâu càng tốt. Cảm ơn ông nhiều lắm. Cảm ơn cô.